Có lẽ năm 2019 sẽ là năm ra mắt của những công trình đáng kinh ngạc nhất trên thế giới. Vừa mới đây tại Istanbul đã khai trương sân bay lớn nhất thế giới. Ngay sau đó thôi, dự án 4 năm rất được mong đợi là nhà ga sân bay Jewel Changi với thác nước nhân tạo lớn nhất thế giới đã được khai trương tại Singapore. Bề ngoài dự án nhà ga giống như một chiếc bánh rán khổng lồ bằng thủy tinh với diện tích 135.700 m2, được đóng khung hoàn toàn bằng thép. Nó là một khu phức hợp đa chức năng, được thiết kế để kết nối 3 trong 4 nhà ga của sân bay Changi. Sân bay Singapore đứng đầu danh sách những sân bay đẹp nhất thế giới hiện nay. Thác nước Rain Vortex cao 40 m, đổ xuống qua 7 tầng từ một cổng trời trên mái vòm thủy tinh của tòa nhà. Nó được thiết kế bởi công ty kiến trúc Moshe Safdie. Mái nhà bằng kính và thép hình bánh donut được thiết kế bởi kiến trúc sư Buro Heppel. Và nhà thiết kế kiêm kiến trúc sư Peter Walker đã tạo ra một khu rừng trong nhà với hệ thống kiểm soát khí hậu. Ở Singapore thường xuyên có giông bão, vì vậy thác nước được thiết kế để thoát nước mưa với tốc độ 10.000 gallon một phút, tức là khoảng 38.000 lít một phút. Dòng nước này sẽ làm mát không khí dưới mái vòm một cách tự nhiên, và nước mưa thu được sẽ được tái sử dụng. Thác được bao quanh bởi những bậc thang với những con đường dành cho du khách đi bộ, được trồng với 200 loài thực vật khác nhau. 5 tầng của tòa nhà Jewel Changi có rất nhiều cửa hàng và nhà hàng. Tòa nhà mới được kết nối bởi hệ thống giao thông công cộng Singapore và các nhà ga khác qua cầu đi bộ. Sân bay Jewel Changi có tổng diện tích 134.000 m2 và 5 trong số 10 tầng của tòa nhà được ẩn dưới lòng đất. Một know-how khác của nhà ga là tàu điện trên không, chạy giữa 3 nhà ga. Các con đường của nó đi qua một cây cầu được xây dựng xuyên qua toàn bộ khu triển lãm Jewel Changi ở độ cao ngang với tầng 3. Do đó, có cảm giác các đoàn tàu xuất hiện từ tảng đá, vượt qua một thác nước trên không và biến mất vào một tảng đá khác. Ngoài thác nước, sân bay Jewel Changi còn có khu ẩm thực lớn nhất, bao gồm 280 quán cà phê, quán bar và nhà hàng. Còn ở trung tâm của tòa nhà là một khu vườn nhiều tầng, khổng lồ với cây cối và không gian xanh. Và mặc dù trên giấy tờ dự án được đăng ký như một nhà ga, nhưng trên thực tế nó như các phòng triển lãm giữa các nhà ga, vì không có cổng cho hành khách lên hoặc xuống máy bay. Bất cứ du khách nào đến sân bay cũng có thể đến tòa nhà. Người dân địa phương cũng đến đây chỉ để chụp một bức ảnh với dự án thế kỷ quốc tế. Bằng chứng là hàng trăm nghìn bức ảnh trên Instagram. Ngoài việc Jewel Changi kết nối 3 nhà ga, từ nhà ga số 4 có xe đưa đón chạy tới đây. Tại đây, khách du lịch có thể nghỉ tại khách sạn Yotel Air, được thiết kế với 130 phòng, và cũng có thể để đồ đạc trong phòng để hành lý. Ở đây cũng là phòng chờ VIP Lounge Zone của Changi, được thiết kế để bổ sung cho một dịch vụ đa phương thức mới nhằm cải thiện kết nối giữa hàng không và đường biển, nhằm tới những hành khách đến từ các du thuyền. Và sân bay cũng cung cấp một dịch vụ rất lạ nhưng lại rất độc đáo. Một khoản vay tín dụng ngân hàng miễn lãi trong 12 giờ cho những hành khách cảm thấy buồn chán trong lúc đợi giữa các chuyến bay. Ở đây có 11 rạp chiếu phim đang hoạt động. Trên tầng cao nhất có công viên Canopy với diện tích 14.000 m2. Ngoài những khu vườn theo chủ đề, còn có một số nhà hàng và quán cà phê. Mặc dù nhà ga đã khai trương, nhưng bên trong vẫn đang tiếp tục thi công. Vì các mê cung treo như City Sky, cầu trượt Discovery và cầu Canopy dài 50 m dự kiến sẽ hoàn thành cuối năm 2019. Dự án lấy ý tưởng từ một câu đùa của anh tài xế taxi màu vàng. Với cơ bản là Changi Airport Group đã biến bãi đậu xe taxi thành một thiên đường nhỏ, và thiết kế theo danh tiếng của Singapore vốn từ lâu đã được ví như một thành phố trong vườn. Kiến trúc sư của dự án Moshe Safdie vốn đã nổi tiếng vào thời điểm đó với việc thiết kế một biểu tượng khác của Singapore là Marina Bay Sands. Rất hy vọng rằng mình sẽ có được một dự án hoành tráng không kém. Tôi nghĩ một trong những lý do chúng tôi thắng thầu là vì các dự án khác nhìn giống như trung tâm thương mại, còn dự án của chúng tôi thì không. Moshe Safdie cho biết đây là một loại trải nghiệm mới buộc chúng ta phải suy nghĩ lại về các trung tâm mua sắm sẽ trông như thế nào trong tương lai. Sân bay Singapore chỉ cách khu trung tâm khoảng 30 phút đi ô tô, giúp người dân địa phương có thể đến đây để thỉnh thoảng dùng bữa hoặc ghé thăm rạp chiếu phim. Ban lãnh đạo Changi Airport Group đang đặt cược vào điều này vì họ kỳ vọng đây sẽ là điểm nóng tiếp theo cho người dân Singapore. Với các dịch vụ có thể thu hút người dân địa phương, Jewel có một số món ăn, đồ uống
và dịch vụ bán lẻ đầu tiên có mặt tại Singapore. Sân bay Changi hiện là sân bay bận rộn thứ 7 trên thế giới về lưu lượng hành khách quốc tế. Theo dữ liệu mới nhất của sân bay cho năm 2018, đã có 65,6 triệu hành khách đã đi qua 4 nhà ga của nó. Sân bay kết nối với hơn 400 thành phố trên thế giới và phục vụ hơn 100 hãng hàng không. Trung bình, mỗi 80 giây là có máy bay cất hoặc hạ cánh. Theo dữ liệu của sân bay, số lượng hành khách gần như đã tăng gấp đôi trong 10 năm qua. Do đó, tốc độ tăng trưởng được quan tâm đặc biệt. Vậy, ban lãnh đạo sân bay còn mong đợi gì nữa? Họ đã khá thành công rồi mà. Duy trì trạng thái của một sân bay tốt nhất thế giới có nghĩa là không có thời gian để ngồi bơi trong bóng nước của thác nước, vì các đối thủ cạnh tranh không ngủ. Vì vậy, dự kiến sẽ xây dựng nhà ga thứ 5 với diện tích bằng tổng diện tích của 4 nhà ga còn lại cộng vào. Dự án này dự kiến sẽ hoàn thiện vào năm 2030. Cho đến thời điểm đó, ban quản lý có kế hoạch cải thiện các nhà ga hiện tại để đến năm 2030, sân bay có thể đón 140 triệu hành khách mỗi năm.